Con cừu này dễ thương quá mấy ní, không biết ở đâu lạc tới đây. Ba mẹ của con đâu rồi? Mời mấy ní ăn thịt cừu nha. Cừu này là cừu tơ đó, thịt ngọt, thơm, mà không dai nha mấy ní. Thơm lắm nè mấy ní, ai ăn chạy vô nhà tôi nha. Tôi ăn có cái đùi ha, còn lại mọi người ăn nha, có chừa phần cho 1.300 anh em. Có mồi ngon mà ăn một mình cũng buồn mấy ní ơi. Chắc tôi phải ra kiếm thằng Yeti thiệt quá, mà không biết nó đi xuồng giờ tới Bắc Cực chưa nữa. Giờ là lúc ra thăm bạn DT nè mấy ní, ra sẵn trả nợ và thông báo cho nó một thông tin bí mật cấp độ quốc gia. Tôi sẽ ra Bắc Cực nha mấy ní, tìm người bạn chí cốt của tôi, mà ở lại bảo trọng nha nhà quan, đừng đi đâu đó.